Bé ơi, hôm nay chúng ta sẽ học các loại trái cây bằng tiếng Anh nhé. Nếu như các bé thấy thích video của cô thì đừng quên nhấn like, share và subscribe kênh của cô để được đón xem video mới nhất nhé. Nào, bây giờ cô mời tất cả các bé hãy cùng hướng mắt lên trên màn hình và cùng theo dõi bài học với cô nhé. Apple, apple, apple. Star, apple, star, apple, star, apple. Pineapple, pineapple, pineapple. Pear, pear, pear. Apricot, apricot, apricot. Plum, plum, plum. Peach, peach. Avocado, avocado, avocado. Banana, banana, banana. Durian, durian, durian. Jackfruit, jackfruit, jackfruit. Breadfruit, breadfruit, breadfruit. Cherry, cherry, cherry. Strawberry, strawberry, strawberry. Blueberry, blueberry, blueberry. Kiwi fruit, kiwi fruit, kiwi fruit. Coconut, coconut, coconut. Custard apple, custard apple, custard apple. Grape, grape, grape.